giàu thì nhậu bia với tôm, có chân dài ngồi ôm kế bên. Nghèo nhậu với cá kho, nhưng trong lòng ta không thấy lo, đúng không? Giàu nhậu chung với nhau, quen những người cơ quan cấp cao. Nghèo nhậu chung với nhau, nhưng nghĩa tình anh em lớn lao. Giàu thì đi xe hơi, uống bia ôm sướng vui cuộc đời. Nghèo thì đi xe ôm, không có tiền đành uống bia hơi. Giàu nhiều khi chơi vơi, nghèo mà vui ai ơi. Buồn thì ta nhâm nhi, mời anh em đến để tâm sự đời. Các bạn đừng quên like video và đăng ký kênh nếu chưa đăng ký, để tiếp thêm động lực giúp mình làm ra những video tốt hơn nha các bạn.